Chào các bạn, đây là sản phẩm combo 4 bản mở rộng của mèo nổ. Thì bộ sản phẩm bao gồm một mèo nổ chậm Imploding Kitten, một mèo nổ tấn công Upsetting, một mèo nổ phòng thủ Defending và một bản tham bom hẹn giờ. Thì cái 4 bản mở rộng này thì không chơi được riêng lẻ, mà chỉ chơi khi đi kèm với cái bộ mèo nổ đen này hoặc mèo nổ đỏ này. Đây là những bản chính các bạn nhé. Thì mình sẽ khui hộp xem các bạn xem chất lượng bài này. Khi các bạn đã có bản chính rồi thì mới mua cái này các bạn nhé. Đó. Màu sắc rất là đẹp các bạn. Cảm ơn các bạn.